rồi, hôm nay cả nhà đi xe bus, big bus để đi tour vòng vòng thành phố. Một vòng này là round trip khoảng 2 tiếng. Nếu không xuống xe, cứ ngồi trên xe chạy hoài là 2 tiếng. Giá vé là 45 đồng. Online 45 đồng mà mua tại quầy cổ nói 50 mà nó sao online bán 45 ấy, cổ đồng ý bán 45. Nhớ đi giá nha nếu mọi người muốn đi. Nó nằm cái chỗ này gần khách sạn, nằm ngay tòa nhà 360. Cao một chỉ cà tha luôn. Giờ đi qua đón xe bus mua vé xong rồi. Cả nhà 4 người 4 vé 180. Đối diện cái tòa nhà 360 có cái nhà thờ cổ nè. Nhà thờ cổ kính có dây leo tùm lum đó. Cái này có cái sảnh giống như quảng trường, người ta ngồi chơi ăn sáng. Rồi bắt đầu hành trình đi đón xe bus nha. Chỗ the bus stop right here. Hồi nãy đi không biết đi qua luôn. Cô nhân viên này cổ ra, cô kêu lại. Cô mặc áo nhân viên mặc áo màu đỏ. Cô ra kêu mình lại để mình đi cho đứng đúng chỗ. Nhường nhanh tay lên trước đi em. Tới nhanh lên trước em. Bắt đầu thang đâu. Rồi bắt đầu the tour bus. Thank you for riding with me today. We're heading northbound on Michigan Avenue now. On the left side of the bus is the Fourth Presbyterian Church. This church still active. The church was one of the few buildings to survive the Fourth Presbyterian Church. And the building on our left is Bloomingdale's, Michael Kors, J. Crew, Montblanc, Gucci, and across on the right, Louis Vuitton. They say that this corner is the most expensive corner in the city of Chicago. The beginning of the ngã tư này là ngã tư đắt tiền nhất Chicago bởi vì có những cái hàng nổi tiếng Gucci, Bloomingdale and Louis Vuitton, LV bên kia. Trước mặt là hồ Michigan, một cái hồ lớn giáp ranh với Canada. Gucci đây. Ở đây có Dior, Amiri, What a beautiful day to ride on top of a big bus in Chicago. Ariza. It's beautiful. Cái này cũng có nhiều nhà thờ lắm nha. Washington Square. Washington Square was the center of Chicago before the Great Chicago Fire. Nhiệt độ hôm nay là 60 độ F, rất là mát. Cao nhất tới trưa là khoảng 65 độ F, rất lý tưởng cho cuộc đua đi tour hôm nay. On the left is the Hard Rock Cafe. And coming up on the right is stop number 11, Rock and Roll McDonald's. Rock and Roll McDonald's. This is stop number 11. The biggest McDonald's in the world. Stop number 11. Một cửa hàng của McDonald's lớn nhất thế giới là ở đây. Thank you. Oh, folks. Đây là Appreciate it. cửa hàng McDonald's lớn nhất thế giới. Thank you for riding with me today. I appreciate it very much. Living North is a nice spot here.
Chicago. Here we're going over the Chicago River. Sông Chicago ở giữa thành phố Chicago. And we're rolling down Wacker Drive. Wacker Drive is one of the streets downtown that has 3 levels. We're driving on the top level. They're collectively known as Marina City. Marina City has working marinas at the river level of both buildings. Each building has an individual 15-story parking lot on the bottom floors. Marina City, Chicago's great steakhouses. Morton Steakhouse on the right. Morton Steakhouse. On the right, the black building on the right is the Carbide and Carbon building. The Carbide and Carbon building is listed on the Register of National Historic Buildings in the United States. The Carbide and Carbon building. Mình đang đi chui giữa tòa nhà, đường đi dưới cái tòa nhà. Ở trên là những văn phòng làm việc hay nhà ở, còn dưới này là con đường đi. Đó, tòa nhà cao trên đó, mình mới chui ngang qua. And across the street on the right, above the Radisson Blue Hotel, is the 82-story Aqua building. The Aqua building has won many awards for its balcony design. Những balcony hình lượng sóng. If you look at it, the Aqua building. Hôm qua thì mình đã đi tour trên sông, bữa nay đi tour trên bộ, trên chiếc big bus, trên xe bus lớn, đi dạo vòng quanh thành phố. Bên phải là con sông, hôm qua mình đi thuyền. On the right hand side, just on the riverbank on the right, is the loading dock area. This is stop number 1. Stop number 1. Trước mặt là có 2 tòa tháp đôi hình tròn. Ở 15 tầng dưới là chỗ để xe. Ở khúc giữa nó có một cái khoảng cao hơn, một tầng cao hơn, là chắc để dùng service đón khách hay như thế nào đó nha. Còn 41 tầng trên là phòng ở. Ở Chicago này chỗ để xe rất là khó, bởi vì chung quanh nhà cao tầng nhiều, người đông, mà đất thì chặt, không có chỗ đậu xe, nên có những tòa nhà mà có nhiều tầng đậu xe về rất là hiếm. Giá bình thường thấy một lần mình thấy mắc nhất là 30 đô 1 giờ đậu xe. Những chỗ khác có thể 10 mấy đồng 1 giờ đậu xe.
Nguyên ngày thì có thể là 70 đồng, 50 đồng tùy chỗ. Nhưng buổi tối là không có chỗ là không cho đậu. Bởi vì nhiều tầng như vậy, nhiều người sử dụng nên rất cần nhiều xe, nên không có thể nào có chỗ đậu xe đủ hết cho mọi người. Nên giá đậu xe rất mắc. Thường ở đây người ta đi taxi, Uber hoặc là bus công cộng. Nó có một dàn metro, xe điện chạy vòng quanh khu thành phố. Khúc giữa xa xa là có một cái đường ray trên cao, trên cái cầu là để xe lửa, không phải xe điện chạy vòng quanh. The Chicago Theater. The Chicago Theater has been around for 101 years. Một nhà hát 101 tuổi, rạp hát Chicago. Anybody in the entertainment world has played the Chicago Theater. The building holds more than 3,000 people, but we got a picture of the marquee. It is a famous marquee. Still to this day, the Chicago Theater. So we do all of our fixing of things in the summertime when it gets warm. Winter, mùa đông còn gọi là mùa xây dựng, construction, bởi vì mùa này ít du khách nên họ làm đường rất là nhiều. Đến mùa hè du khách đông thì họ sẽ ngừng làm đường. On the left is the Marshall Field building. The Marshall Field building was a department store, now home to Macy's department store. The Macy's department store is now in the building. Still open for lunch crew, lunch fare, and bird off. We're heading westbound now on Adams Street. Adams Street was named after former President of the United States, John Quincy Adams. Stop number 2 is the Willis Tower. Stop 3 is Millennium Park. Stop 4 is the Chicago Hilton. Thank you so much for riding. Đây là tòa nhà cao nhất ở Chicago, hơn 100 tầng. Tòa nhà tên là Willis Building. Nếu mà ai muốn đi coi tham quan ở đây thì phải mua vé lên trên. Những ngày mà nắng đẹp, clear, trong trời trong thì có thể đứng trên top, đứng trên đỉnh của cái tòa nhà này có thể được 4 tiểu bang. 4 tiểu bang trên đỉnh này là có thể nhìn thấy được Illinois, Wisconsin, and cái gì nữa tí? Nãy đó là 4 tiểu bang: Michigan, Illinois,
Indiana and Wisconsin. Wow, đứng trên đỉnh có thể thấy được 4 tiểu bang xung quanh. Nếu mà trời clear. Cao nhất, thành phố cao nhất Chicago. Hiện giờ là 64 độ. 11 giờ 17 phút buổi sáng ngày 10 tháng 4. Sao trời trưa nắng có rainbow ở trời nè. Đó, trời trưa nắng có rainbow. Có cầu vồng. And on the right, public art. The orange sculpture on the left was designed by the artist Alexander Calder. He calls this sculpture the flamingo. The flamingo. It was a gift to the city from the artist, Alexander Calder. It sits in a plaza named Federal Plaza, as the plaza surrounded by federal buildings. During the St. Patrick's Day parade, on the left, if you look up at the building on the left, the side tapers towards the top. Both sides of the building taper towards the top. That is the First National Bank building of Chicago, now known as Chase Tower, 65 stories tall. Ở đây có rất nhiều tòa building nhưng mà hình dạng và thiết kế khác nhau nhiều lắm. And we're heading westbound now on Madison Street. Đây có tòa nhà răng cưa, hình răng cưa. Còn tòa nhà này nó cong lên từ trên xuống dưới, rộng hơn. Mấy tòa nhà này thì có bên thiết hoặc xây đá gạch. Chicago has its share of churches. Church on the right. St. Peter Church. In downtown Chicago. This side is City Hall, and this side is the county building. Same building, two different functions. The rust-colored skyscraper on the left is the Daily Center. The Daily Center was named for former mayor of the city, Richard J. Daley. The plaza was named for him as well. And then on the left, the most famous sculpture in Chicago was erected in 1967, designed by the artist Pablo Picasso. The sculpture is 50 feet tall and weighs 100 tons, made out of steel. The artist used steel because he knew that the steel would ultimately rust and it would become the same color as the building it sits in front of. He left it untitled, and folks, since it was built, have been trying to guess what it looks like. Ladies and gentlemen, the most famous sculpture in Chicago, the Picasso. Công trình nghệ thuật này không có tên. Mọi người nói có người nói là giống như một phụ nữ, có người nói giống như một con vật, con thú gì đó. Có người thì nói giống như một con chó, mà không biết nó hình dạng gì.
vì không có tên. It's the Marshall Field building again, now home to Macy's. Marshall Field was a department store owner. And Marshall Field. Đây là hệ thống tàu điện chạy xung quanh thành phố Chicago. And as we go underneath the elevated train, coming out of the loop again. We can learn more about Chicago's history. The silver structure in the park directly in front of us is the Pritzker Pavilion. The Pritzker Pavilion is a concert venue at the north end of Millennium Park. A great example of public art is to the left through the trees. That sculpture is called the Bean. The Bean. The Bean, hạt đậu. Schools in the country. The School of the Art Institute. National Louis And on the University, left across the street trường đại học. is the world famous Art Institute of Chicago. Our stop is across the street. Please stay seated until then. The Art Institute of Chicago features many pieces of artwork. World. The campus includes more than 30 buildings. Majors include theater, art, photography, design, fashion. Columbia College in Chicago, 30 buildings. And on the right is the Hilton Hotel. Is a Polish host who wanted to depict her memories from growing up in Poland during World War II. She fashioned them to look like Dàn torsos, rừng chân, headless hình tượng không có nửa thân trên, chỉ có nửa thân dưới thôi. The viewer of the work to walk amongst the sculptures to feel what she felt during the war. And you can see the agora displayed through the trees on the left as well. Each sculpture is 9 feet tall, and each weighs 1 ton. 106 headless torsos. Just amazing. Look it up on the... Tí view Chicago nhìn đây đẹp quá là tí. Nhìn vô thành And phố we're Chicago about to nữa. go over commuter rails. These rails bring over 1 million people every day to work in downtown Chicago. They come from the south side of Chicago and the south suburbs here.
phía sau của sân vận động chiến sĩ. And coming up on the left is the east side of Soldier Field. And to the right of the bus is the Chicago Police Department Memorial to fallen police officers who've been killed in the line of duty over the years. It's called the Gold Star Family Memorial. The harbor to our right is called Burnham Harbor. Daniel Burnham was the city planner that drew out the grid, the street grid of Chicago. Daniel Burnham. Okay, I promised you a great picture out. And if you promise not to go swimming, we're gonna make a stop for a couple of minutes and you can hop off the bus and get a picture of this beautiful sight. Stop number 5. Đây là quang cảnh nhìn từ phía ở một cái góc cạnh khác nhìn qua bên thành phố Chicago. Đây có hai con chim đẹp, hai người phụ nữ đẹp đang tham quan thành phố Chicago. Cảnh view này đẹp quá. Stories tall, and it's the tallest building in the world designed by a female architect. Her name is Jeannie Gang. She's won many awards for its design features. One of those features you can see near the top of the building. It's called an air pass.
Xe đang chạy dưới gầm cầu xe lửa. London House. And we're going back across the Chicago River. On the left, the large white building is the Wrigley Building, as in Wrigley Field, as in Wrigley Spearmint Gum, that Wrigley. Mấy tòa nhà này kiến trúc rất là And đẹp. in front of us on the right, the Gothic Đồng hồ trên cao đang chỉ 12:15. is Chicago's Tribune Tower. The Chicago Tribune is one of the major newspapers of the world. Tribune Tower on the right. Kiến trúc cổ rất là đẹp ở đây. And on the right is the water tower pumping station. Đây có cái tháp nhỏ rất đẹp đây. Kiến trúc cổ giống như tòa lâu đài. And across the street on the right, the Marlboro Building is Water Tower Place.
Our stop is around the corner. Please stay seated until we get there. Please don't forget to tip your driver on the way out. Thank you so much for riding with me. Chuẩn bị tiền tiếp. MCA rạp hát và nhà hàng. Rồi, đã chuẩn bị tới cái bus hồi nãy mình lên, bây giờ mình xuống cái điểm này luôn, cùng một chỗ và kết thúc hành trình chuyến tham quan thành phố Chicago bằng tour bus. Hop on, hop off. Nhưng mình on không, mình không có off. Mình chỉ off ở điểm cuối cùng mình xuống luôn. Bởi vì không đi bộ được nhiều. Hôm nay là ngày cuối cùng nên chỉ muốn tham quan trên xe thôi. Is the 1,000-foot tall John Hancock Building. Tòa nhà John Hancock. The building has an observatory at the top of the building. To get there, you go down the steps in the plaza. Take the express elevator up to the top floor. Rồi, đây là điểm cuối cùng mình xuống. Bye. The 360 Observatory. If you've enjoyed the tour, don't forget to tip your driver on the way out. Thank you so much for riding with me today. Watch your step upstairs. Thank you so much. Take your time. Thank you very much. We enjoyed the tour. Okay. Thank you. You're welcome. Okay, my mom stepping down. Đứa người đó bị đen rồi. Hancock Building, tòa nhà cao, thiệt là cao. Rồi, kết thúc hành trình bằng tour bus hôm nay tại đây.